Người đến đây đêm đêm phòng trà đèn màu kết hoa hương như mặn mà tôi xin người vì đêm sân khấu anh ngồi hơn lời ca giờ lòng đó người say chưa ân tình này vương lên đắm vui người đừng tránh một chiếc cầm ca toàn nào không muốn vương rồi hát giấy gì có cổ vậy. Vậy rồi mình chuẩn bị nha. Dạ 3, 2, 1 máy chạy. Ủa có đèn đuốc vậy hả? Dạ anh ơi em lại nha anh. Dạ lỗi em. Dễ quế thì Ở con anh đó. 3, 2, 1 máy chạy. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Địa Phương thực hiện. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình Dấu ấn huyền thoại rất vinh dự được sự đồng hành của nhãn hàng Colorman Fashion. Thưa quý vị và các bạn, nhân vật của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay đó chính là một nghệ sĩ cải lương rất đa tài, đa diện và đa màu sắc. Người mà Colorman muốn nói đến đó chính là nghệ sĩ Thanh Hằng. Dạ rồi cắt. Sao làm càng ngày càng dơ trời. Dạ mấy chị tập vụ đi ăn cơm rồi không nên là thông cảm nha. Em thất nghiệp luôn. Em mất cái chiếc cơm. Thôi đi theo cái căn hàng luôn đi, thất nghiệp luôn rồi. Mình biết chưa? Tại không phải gì đâu mà con, mà tại chẳng qua là đứng ở không á, đứng không buồn ngủ lắm. Cho nên là đó. Mới lau sàn không nha. Không phải trâu bò đâu nghe. Rồi vô. Rồi, quay đi. Ngủ, phải lắm giờ đi Tây Linh. Ồ vậy hả? Đi hát Tây Linh nữa. Dạ, thưa quý vị khán giả, sở dĩ Colorman gọi chị Thanh Hằng là một cái nghệ sĩ cải lương rất là đa tài, đa diện và đa màu sắc là vì như quý vị các bạn cũng biết rồi, nghệ sĩ Thanh Hằng là một cái nghệ sĩ có thể rất là biến hóa trong rất nhiều vai diễn khác nhau, từ đào hương, đào mùi, rồi đào lẳng mùi, rồi đẳng độc, đào độc, rồi vai phụ, thậm chí là vai kép nữa. Dạ, hình như cũng có một phần cũng có cả vai kép nữa. Chính vì vậy mà Colorman mới nói vui là chị là người đa tài, đa diện, đa màu sắc. Trước khi đến với màn trình diễn hấp dẫn của nghệ sĩ Thanh Hằng
Thì có lẽ tôi nên cùng mời quý vị các bạn chúng ta lắng nghe câu chuyện về hành trình sự nghiệp cuộc đời của tôi nên mời quý vị các bạn cùng lắng nghe câu chuyện về chặng đường 40 năm nghệ thuật của nghệ sĩ Thanh Hằng. Kính thưa quý khán giả, thì thật ra thì tôi đã từng gặp chị Thanh Hằng cách đây rất lâu rồi khi thực hiện cái chương trình Đường Đến Dân Ca Vọng Cổ. Và lúc đó thì mình chỉ đến đằng sau thị trường thôi. Bạn Phương Dừa cùng một số anh em là người trực tiếp để chỉ huy cái chương trình Đường Đến Dân Ca Vọng Cổ mùa 1 và mùa 2. Và khoảng một thời gian rất là lâu, mình chỉ là sau khi mà mình nghĩ cách đây khoảng gần 4 năm khi mà mời chị tham gia một cái bộ phim điện ảnh Bao Giờ Hết Thế, lần đó là chị tiếp tục lần thứ 2. Và mới đây nhất thì trong cái sự nghiệp cuộc đời ở tại Mỹ Tho, Tiền Giang, thì con đã được vinh dự là mời chị nhận lời tham gia với show diễn cuộc đời. Bởi vì chị có than thì chị cũng nói là cái chương trình mình xúc động quá, thì cho nên là mình mời chị tham gia một tập với lại thứ Thái năm 2 là một cái nghệ sĩ đàn chỉ có một tay thôi, chỉ có một tay. Và có thể nói cái đêm diễn đó là một cái đêm mà nhiều cảm xúc, một trong những đêm diễn mà nhiều cảm xúc chưa từng thấy trong cái show diễn cuộc đời người thứ nhất. Cũng từ cái hôm đó thì sau khi được thấy cái kiến chị lên sân khấu, rồi chị đi xuống ở dưới luôn với khán giả, cái cách chị giao tiếp với khán giả và cái cách chị thể hiện cái vai diễn của chị, mình thấy là mình có nói với các bạn là hôm nay gặp lại luôn cả giám đốc ban nhạc là cô Tú Yên, mình nói chắc có lẽ là phải mời chị Thanh Hằng một tập trong cái bóng điện thoại. Và thật sự cũng thưa với chị là cái quyết định đó là ngay từ anh đó. Tuy nhiên thì cũng có một số khán giả nói góp ý ở bên em cái tên lúc ứng điện thoại nó khổng sức quá. Thật sự là mình thấy nó cũng có cái đúng chứ không có. Và với cái, khi mình đặt cái tên này thì thật sự mình nghĩ là đâu đó trong cuộc sống của chúng ta có một cái người thật sự là thần tượng, hoặc có một cái show diễn, hoặc có một cái vở diễn, hoặc có một cái ca khúc mà thật sự là nó vượt trên cả tất cả mọi không gian và thời gian. Và với mình thì mình nghĩ cái từ huyền thoại nó nhẹ hơn một chút xíu. Và nếu như có những huyền thoại ở tuổi 80 thì cái thế hệ tiếp nối đó là ai? Thì cái thế hệ tiếp nối đó chính là những người như nghệ sĩ Thanh Hằng. Rồi 10 năm nữa, lúc đó thì chị cũng là huyền thoại, và chắc chắn vì sao là huyền thoại. Nhưng mà 10 năm nữa thì liệu chị hát nổi không? Đó, vấn đề ở chỗ đó, cho nên mình cái khi mà mình thực hiện chương trình này và liều lĩnh đặt cái tên của huyền thoại thì mình nghĩ rất có nhiều thứ. Và mình muốn là đây là một cái chương trình nó giao thoa giữa các thế hệ nghệ sĩ, và thực sự thì các nghệ sĩ trong chương trình luôn cũng có một cái tiêu chí để chọn, đó là các nghệ sĩ đã cống hiến rất là lâu năm với nghệ thuật nói chung và với âm nhạc nói riêng. Thì quý vị bạn biết là nghệ sĩ Thanh Hằng có gì nói cũng 40 năm, năm nay thì đúng 40 năm thì đã nói mình phải luôn nói gì như là cũng là hơn 40 năm, hơn 40 năm. Tại vì khi mà chị bước vào, phải nói trước tiên thì Thanh Hằng xin trân trọng cảm ơn chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại đã đưa cho chị một cái khoảng thời gian ngắn có mặt ở trong tham gia trong cái chương trình để cho chị để lại những cái gì kỷ niệm đẹp nhất trong cuộc đời nghệ sĩ hát từ lúc 14 tuổi tới bây giờ. 14 tuổi là chị đã tham gia vào của cái đoàn cải lương Thanh Nga, và chị chỉ là một diễn viên nước thôi. Và năm nay là con chị 60 rồi, thì tất nhiên là hơn. Dạ 45 năm, hơn 45, coi như là 45 năm thăng trầm biến đổi. Nó cũng có nhiều cái là gọi là buồn vui, coi như là lẫn lộn, nhưng mà một cái là hạnh phúc lớn nhất là được khán giả thương yêu. Nó là cái dấu ấn này phải nói là thật là huyền thoại, không sai đâu. Là tại vì một người nghệ sĩ mà được khán giả, được đi vào làm khán giả, đó phải là một điều đơn giản. Và khi có những khi mà cái vở cải lương mà ngày xưa mà chị hát đó, lúc đó năm 80, 81, 82 rồi, những cái năm đó là những cái kịch bản mà chị hát gia chánh ở trong đoàn cải lương ở dưới các tỉnh miền Tây đó, là những kịch bản đó mà hiện tại đến bây giờ có nhiều khán giả coi như là các anh
chị lớn tuổi cũng vẫn nhớ lại cái hình ảnh cái kịch bản ngày xưa chị hát đó. Nên là phải nói là nó gọi là một cái ký ức, có nghĩa là phải gọi là dấu ấn thật sự. Chị thì hôm nay cũng được biết là chị sinh ra trong một cái gia đình có cái truyền thống nghệ thuật rất là lâu đời, và tới chị là thế hệ thứ tư. Thì có thể chia sẻ một chút xíu về cái gia đình mình được không ạ? Thì phải nói là con Hằng được may mắn được đứng trong một cái gia đình có một cái tổ đường là sân khấu cải lương. Bố bà bố hồi xưa là học cái hát, rồi sau tới là ngoại là nghệ sĩ chánh, rồi ông ngoại là nghệ sĩ chánh, rồi ông nội ba là hài chánh của đoàn nữa, rồi tới coi như là tới mẹ của Thanh Hằng cũng là một nghệ sĩ đọc lãng mù, do đó mẹ có những cái tố chất đó, rồi là ba của Thanh Hằng cũng là nghệ sĩ luôn. Cho nên là những cái hình như là mình là một may mắn được đứa con đầu lòng, cho nên tất cả những gì là coi như là của gia đình đặt để vào trong Thanh Hằng hết. Nên Thanh Hằng có phải nói là có một cái bản năng về cái bản chất nó đã có sẵn của người, đã có chất sẵn ở trong người rồi, thì nghề sẽ dạy nghề nhiều hơn nữa. Thì hồi lúc mà chị Thanh Hằng mới có 10 tuổi 11 tuổi thì bà ngoại có cho chị Thanh Hằng đi học đàn của thầy Úc Trâm, học nhịp nhàng này kia của thầy Úc Trâm, rồi sau đó đi theo đoàn hát, rồi nghề dạy nghề thêm, học hỏi nhiều hơn nữa. Chị Thanh Hằng thì có cái chí gọi là thích học lắm, thích học coi như là để cho các cô các chú những cô chú đi trước là học hỏi theo. Chị có thời gian mà chị đi đoàn để luôn tham gia là coi như là chị nói là luôn lúc nào cũng gắn liền cái gương mặt mà gọi là để hát, rồi gọi là nhớ cái hình ảnh từng ánh mắt nụ cười đó của cô Ba Thanh Nga, là coi như chị nhớ rất sâu dày. Dạ thưa chị, thì nhắc tới cô Ba Thanh Nga thì chắc là trong các chương trình thì sau này tôi cũng có nghe nói về cái thời gian của chị á, thì khi mà chị không có cái tên mặt của chị không phải là Thanh Hằng có gì, như là Mỹ Hằng. Bà ngoại với mẹ thì đặt tên là Mỹ Hằng. Mỹ Hằng, nhưng mà như mình biết không, quý vị khán giả biết là trong thời gian mà đi theo đoàn Thanh Nga, Thanh Hằng chỉ là diễn viên múa thôi, nhưng mà ham lắm, mê lắm. Rồi cái có một cái cơ duyên cô Ba Thanh Nga mới có nói nhỏ nói với Thanh Hằng là con ráng lắng tai nghe cái vở Bên Cầu Dệt Lụa đó, nó có năm hậu trường mấy câu thơ đó, con lắng tai con nghe để rồi con thuộc đi, rồi mai mốt mà cô cũng nghĩ đó thì con sẽ năm thế vô trong cái chỗ đó. Rồi ôi mừng lắm luôn, mừng quá mừng luôn. Thì cô Ba mới dạy, cô Ba dạy trong thời gian mà cô cũng chưa nghỉ thì cô Ba cũng có dạy để cho năm theo cái vở Bên Cầu Dệt Lụa đó. Thì nó có cái đoạn mà lúc mà mẹ của Trần Minh đã mất rồi thời gian đó, thì có mấy con giống như là như thế này: thấm thoát đã ba mùa thu lá bay, hàng sinh ngút lệ kính sự đời chờ ngày. Mấy câu đó là cô Ba chăm chút từng chữ đó. Và những cái câu hò mà chị tập lập ra thì đó là sau cái chị mới nghĩ, nhưng mà cô Phụng chưa có nghỉ đoàn thì chị đã nghỉ đoàn trước. Rồi sau cái vợ Tiết Trống Mỹ Linh rồi là chị nghỉ đoàn Thanh Nga, chị mới đi theo đoàn Sao Hằng Phương. Thì đi xuống đoàn Sao Hằng Phương chị cũng hát mấy giai tỳ nữ, là giống như là kịch bản Tắm Cá, thì chị đi thử hài thôi. Thì chị có buồn quá rồi đi đoàn Thanh Nga cũng khoảng 2 năm, mấy lần 2 năm thì gắn liền với nhau, nên là chị nhớ quá, lúc đó còn nhỏ nữa, chị nhớ đoàn dữ lắm. Rồi nhớ từng cái đêm mà diễn, chị sợ giả hát đó em. Tới cảnh mà gần tới mà lúc mà tới sống thi tứ cung rồi chị sợ giả hát rồi mình không còn coi được nữa. Rồi chị sợ lắm luôn. Rồi cái chị mới ngồi chị buồn, chị ngồi chị buồn quá, chị mới lấy cái viết ra, chị ghi tên của chị là Mỹ Hằng Thanh Nga, Mỹ Hằng Thanh Nga, Mỹ Hằng, ghi hết cái tờ giấy vậy đó. Cái tự nhiên chị kéo chữ Thanh lên xuống chữ Mỹ, chị kéo chữ Thanh lên xuống chữ Mỹ, chị để Thanh Hằng
từ lúc đó từ chị dừng lại cái chữ thanh hằng đó luôn rồi. Chỉ là đêm tối để mà diễn á, thì diễn cái vở Tám Cáp á, thì chị mới nói là cái chú mà giới thiệu nhân vật vai dế đó, thì chị mới nói chú ơi chú tối nay chú là chú đổi tên con đi, giới thiệu tên con tên khác đi, đừng giới thiệu Thủy Hằng nữa đó. Dạ hỏi chị giới thiệu tên gì? Dạ nghệ sĩ Thanh Hằng đi chú, cho con là đổi lại là Thanh Hằng để con vai đi Thủy Hài. Đó là từ lúc đó chị mới đổi là Thanh Hằng tới bây giờ luôn đó. Và sau đó sau khi mà đổi tên Thanh Hằng rồi đó thì bắt đầu đó là chị được lên hát đầu ba rồi đầu nhì. Đầu nhì thì nó cũng vẫn biết thượng làm gì ngoài một hôm nọ đó, coi như là chị mê cái vở mà áo giải của Long Bào là cái vai Lê Lai chú đó. Là chị đóng vai con của ông Lê Lợi. Rồi cái chị mê cô Kiều Hoa, lúc đó đoàn Sông Hàn Phương là cô Kiều Hoa là chắc của đoàn Sông Hàn Phương, thì chị mê cái vai đó quá đi mà cô Kiều Hoa lại hát cái vai Lê Trinh nữa, nên vai là con của Lê Lợi đó, chị mê quá cho chị nhiều cái chị là chị xin khẩu, chị khai giái khẩu cho cô Ba cô bệnh đi, cô Ba Kiều Hoa cô bệnh đi, đặt cho con được lên hát, giái khẩu vậy. Mà thật sự phải nói không phải mình nói cái đó thời tuổi con nít mà mê hát quá đi. Rồi chị cũng chỉ xin là để được đi lên hát thôi, nhưng không ngờ cô Ba lại bị trảm thiệt. Cô Ba Kiều Hoa cũng bị trảm thiệt. Rồi là giờ chính là Giang ơi là chồng của cô Kiều Hoa mới nói là bây giờ là Hằng thuộc không? Dạ con thuộc. Là đêm đó chị làm mặt rồi bây giờ là chị hát vai Lê Trinh luôn, là từ lúc đó là chị được hát chắc luôn đó. Năm đó là chị tuổi gì không? Năm đó là năm 79 80 năm 80 đó. Năm 80 đó. Đó thì chị hát, bắt đầu chị hát Đào Chánh, được Đào Chánh cho đoàn Phù Sa, đoàn Sông Cửu, rồi đoàn các đoàn tỉnh Vĩnh Long. Thì tới năm 82 đó chị mới được nhập qua bên đoàn Hậu Giang, là tất cả các đoàn của tỉnh Hậu Giang là chị đi hết đoàn Hậu Giang. Là năm 82 chị mới đi dự giải coi như là đi thi toàn quốc đó, giải toàn quốc đó. Đó là chị được giải A1 toàn quốc đó là năm 82, là trong vai công chúa quận chúa của Xuân Thăng Long. Là từ giờ đó đổi tên Thanh Hằng lên từ giờ đó đổi cái đầu tiên là Hoàng nha. Thì còn lão ơi một con đò hết tiền lấy dài rượu, nhấp rượu xong rồi lão nói linh đinh trời rộng sông dài, đò ngang một chuyến lần ngồi sớm mưa, chiều rồi nghỉ một chuyến đưa, nằm nghe lá rụng như mưa trơn đầu. Cơm ngày hai bữa cầu no, phải chăng bàn chuyện cơ đồ diễn dông. Đời này có cũng như không, sớm còn tôi mất dạ sầu mà chi. Còn nước còn non thì còn nơi bến cũ, vẫn còn đây một ông lão đưa đò. Không ai cho bay. Sông nước miền quê như rèm theo tiếng hát câu hò, trên con thuyền cũ kỹ ai qua bên sông này, lão đưa rước dùng cho. Tiền bạc trả công chẳng nể ít hay nhiều, lão chỉ cần ngày hai bữa mà thôi. Bởi lão đây yêu quý con đò như thiên hạ, họ yêu một người tình lý tưởng. Người ta đi
ngược về xuôi kẻ mang người đòi định chung. Lữ hành gì đã sang sông, có ai còn nhớ đến ông chèo non. Lão chẳng mong chi cũng không đợi không chờ, cơm hầm cắm rau ngày 2 buổi, manh áo tồi tàn lão dãi nắng dòng mưa. Mặc dù tuổi đã già nua, cũng xin chèo nổi con đò sang sông. Tai còn tỏ mắt còn tin, bàn chuyện nhân tình lão chẳng nhường gì ai. Dạ chị Hằng ơi, chị lên lẹ đi chị ơi, em hát hết nổi rồi. Cái bài đó là cái bài Ông Lão Chèo Đò. Và kính thưa quý vị các bạn, mà cái bài này là nó có rất nhiều, nó rất là khó. Nó có hò, có rất là nhiều giai điệu khác nhau lắm. Mà xưa là chú Út Trà Ôn là cái người mà hát cái bài này. Mình không biết là mình trôi sông lạc chợ ở đâu á, mà hơn mình cũng đi học ca cổ. Hồi xưa là nghệ sĩ ưu tú như vậy, thầy đàn ấy dạy mình ngay cái bài này, nói cho Bửu Điền mà hát được cái bài này là bài gì cũng hát được. Dạ, mình hát 12 năm rồi mà vẫn chưa ra gì hết trơn. Dạ, cải lương khó lắm bà con. Con trời con nước con non, còn cây đã cứu con ông chèo đò. Dạ được con câu á. Rồi chúng ta chuẩn bị trở lại với tiết mục cuối cùng, truyền thuyết về tình yêu. Và chúng tôi nhận thấy có một khán giả huyền thoại đã quay trở lại. Và đây là cô Trương Mẫn Thanh, là biên tập viên, phát thanh viên Tiếng Hoa, có thể nói là giỏi nhất đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng thời với Coleman. Dạ, xin mời cô Trương Mẫn Thanh múa đại Lá Trầu Xanh đi. Không sao đâu, em hát là chị Thanh Hằng đã chỉ em. Biết đâu mình giống như chị Thanh Hằng kể chuyện đó là ngồi cầu sinh tổ đó. Alo. Rồi em xin phép. Câu giờ chờ đi chị này. Nhưng mà đừng xin nha, đừng xin tổ là cái gì bữa nào lên hát thế chị Thanh Hằng mà em khóa cửa đâu nha. Hát chay đi rồi các anh cứu được như cứu. Giờ lại Thương nhau cao gỗ làng đôi mình, một lá trầu xanh thắm nở duyên. Cứ mỗi chiều chiều anh chờ em còn hoài dòng bóng người thương. Anh hứa với em khi mình nên duyên nên nợ, thì một lá trầu xanh cũng nên vợ nên chồng. Cao thắm trầu xanh cũng thêm lượng tháng nồng, mỗi sáng thanh xuân gánh trầu ra chợ, trốn tiếng đi dài thoăn thoắt đôi chân. Em không sợ nắng vàng làm héo lá trầu xanh, mà chỉ sợ người yêu chờ đợi buồn phiền. Môi mắt kiếm tìm giữa buổi chờ tân, lỡ
để tôi về thờ thẫn nhớ trầu nắng gánh hay nắng tình em không lo. Anh hẹn em rồi anh không đến mà để phiền chợ buồn theo lá trầu xanh. Dạ em nhiều sân khấu lại cho chị. Mời. Dạ thưa quý khán giả, là mới ngồi có hai ngày thôi mà bữa nay là chị Thanh Hằng nhập rồi đó. Rồi. Rồi. Dạ rồi mình bắt đầu quay nha. Mọi người chuẩn bị. 3, 2, 1, diễn.